corn slam. Các bạn thích ăn bánh nabati không nào? Nếu thích thì hãy comment ở dưới cho tụi mình biết nha. Liên quan tới bánh nabati thì hôm nay mình sẽ làm một cái video thử bỏ bánh nabati vô slam. Ok, thì bây giờ mình bắt đầu thôi nha. Ready, go! Ok, bây giờ thì mình sẽ bỏ bánh nabati vào nha. Sau khi mà mình bỏ bánh nabati vào slam thì slam của mình có một cái mùi phô mai cực kỳ thơm. Chơi cũng cực kỳ đã nè các bạn. Ok, video của mình tới đây là hết. Nếu các bạn thích video của mình thì đừng quên like and subscribe ủng hộ kênh mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.